Oh hey, him zene call te hi 3D printer ka siam ania. Ni ma zai ve char maya asiam dan. Atir ka nga top kang asiam dai. Lo kirang o. Ka em. Tu siam nge ni à. Tu siam nge. Khoi mo. Mới làm tới khoi mo lo en chinang. Okay. Chuanin a battery kha. A zai chu zai thave khopa. Ti chan battery po dai rei khom mai hei. Kan huan. A zai tu ratam be de ring rima battery pani. Chuan dai don ani battery pali awma. Ses pani an chara. Chuan itu na hianin hei a design fu chia lawa. Hala hian hei. Shuya ai thei thina. Hei a design hi siam nan le ngai don ani. Chu lại hiền ngăn phải làm à vẫn được đấy lại hiền thì suy ai lụt thì rất mấy hiểu phụ lâu này chút ăn tiếng thì cho nên cái plastic PLA plastic anh nhá không lát tục lâu mà rồi chú hạt tiếng văn không thấy thôi mà rồi thì thiếu hẳn nuôi tắc tắc tụt sang ngầm lâu ấy cho anh nuôi thấy lâu tụi design sẵn ngay đó này phụ lâu khóc mày hết chứ vì chú plastic chú thà lại hiện aluminium không hay cái chuyện giải thấy anh đó chút ngay thì chân thay zone hi atirapo hi samna chân hay hi chunga tu hen nia hemi hi PL lâu tu ra hi sap chu ni amara chu han siama huna mang lo nen print thoi ngai box sia avoi khat na chu hi tu jon design le chân hay hi ron lai to len hay hi hemi vir hi he taron khu khanga ti chân hatian aron zuyam hemi vir zone hi ta hena cover hi mà nim phui ron kal tur khata cover dai anga chân hay tuần bong khăn đều lek nga thì chân nim rủi về rồi khát chú ai thấy đó miêu lộc tôi là cần ngay ang chân cần print để thấy mà rồi chúng ta hiện in avai hi chặt thà anh nim về chú bung nè khóc về mày thì chân hay hi avua đàn hi spring về hàn ti trúc khá hôm nay đủ đây tụt trên này thì anh hay all something in suy bo cả hay là của hiện tiền là phải hình cái thun mày all some về view thấu hay hiện vậy zong anh vậy zong khá là chua các bạn hay là mà còn thấy đâu không mày hay chân thế làm hi lưu chu như hay rong cân nói ạ cho nên hay 3D print thôi này hay vượt tụi anh nha ta hiện hay việc chắc là nó về khăn này battery dia thắt thấy à cho nên hay cái tiền lọc này vậy là chỉ năng số ta vậy lẽ mà login hi achung bung rua tenia bearing le motor le pulley tenia hay tiếng hianin chuanin hi atak alani ma computer alem ania tiếng hianin hi STL file shape 3D printer ani thì cho nó chung hi anh xin nó chung đàn chú ok thì chung thì hắn đã lấy làm in với ni print ngay này
tu na print tan ta chara he apel le lam chu hi dar kar ko print don ani mai lo print theya en pu ngai to de han mu thil san dei theya azo hun a chol ve maya ziam khop mai chuanin he print zo masala piang lo siam ve ngal zel ngai tu na speed controller hi lo vo char vai vo ra hi ka tilang vek lawa vo chun zom zelang vo ve thap mai zo lo de hi anim vai tu motorom na lu khania tiang hianin hei po hi STL file se pati chuan 3D printer a print ho tur ani hei a chung en vela chinang hei a chung ani vet fialo te noi me tikhanin fia dewa hei a chung ten motorom na tur ani tian helai kil na chuan heta hianin na vai tu lam tikhanin hei a chung ani di hianin motor cover po jo print le ngal chara hei po hi dar kar som chuang print zo sa chu hei keng hinia PL nia khong thave khop mai sa ngam em lawa amaro chu heng fir le engamo han dom tur tan chuanin na tok viau bearing hianin fit zai mẹ trong rui po hi mar lam po tok viau ni san vir thaya ale lam vo chin ve ngai azat ve azu taluta le lam po zat ve chuan ti yanin lutaya screw ne na kil mia mai to na ni chuan helaya steel pipe hi ber langa chuanin cover le lam screw na il top mai to rani chunga hian rui electric rui pan hi kala eta battery ne na bazom turin controller khana valu tani mikil zo chuanin hemi ama aluvir hi print le ngai dona hei hi anim zaitu aluvir khania ti hianin helai zo hianin ama hi PLA plastic ani wangin kan soi khan anem de uleka hadraya plastic avai turan chuak tur ve tho rui plastic rui kha a chetina wangin ai varlok dona chuwa chuan hain aluminium bel tur na ti hianin hei poi 3D print tho tur nia chuanin la chunga sikrua man mai turani in print leang hei hi darkar ruk print dona hei print zo tep to zok chuani chuanin aluminium ran chil tu kha print ngai le boka kharo chu reilo hei aluminium chuani ya bo chinang to that khop mai hei chil tu nia chil thap mai nga chuan hei hi screw ne na man kil thak le tur ani hei hi ale lama mi tur ania put chu lo dum deu ni ale chuan hei hi aza khania ti chuan aza hian pin a oma hei chuan hemi pin le hei helaya khuar hi azu in bat chianga ti chuan chunga hian washer le na ta man le tur ani chuanin vir chau am bak to ni wale kha zong kha asiam dan kalmang tlang pui chu ni ya soitong khanin design hi afu chi alo dewa pakhat dang lam deuh hleka print le turania amaro chu tun hena man de ya hei dai le chinang hei dai de zar maya apa hi na print le hun tu a video ran siam le ka tum don ania
เอาเลยค่ะที่จงขันอีกคนไม่รอเสร็จตุนตุ่มตามชวนบ๊ายบาย